Trước khi định nói điều gì, ta nên học hành nhu mì lắng nghe. Trước khi chỉ trích cười chê, ta nên nhìn lại tự phê phán mình. Trước khi nổi giận bất bình, ngồi nghe hơi thở, lặng nhìn tự tâm. Trước khi cầu nguyện âm thầm, nhủ lòng dung thứ, lỗi lầm tha nhân. Trước khi giọt nước mắt lăn, biết dừng chân kẻo ăn năn muộn màng. Trước khi tính chuyện đá vàng, mua dây về tự buộc ràng xem sao. Trước khi nói chuyện trời cao, xem đi dưới đất bước nào trông trên. Trước khi ước vọng nhìn lên, một lần ngó xuống có thêm thương đời.